Các bạn có thể nhìn thấy ha, trước mắt tôi là một căn nhà hoang với những bức tường bong tróc cũ kỹ và những cái hình vẽ nguệch ngoạc trên cái cửa chính. Và đặc biệt, một cái cảm giác rợn người bao quanh lấy tôi, mặc dù phía sau tôi vẫn có người đi lại và ánh đèn đường dường như không chiếu tới khu vực này, càng làm cho ngôi nhà trở nên mờ ám. Và ngôi nhà này được đồn đoán với nhiều cái câu chuyện về những hồn ma của vụ hỏa hoạn cách đây gần 20 năm. Vậy sự thật về câu chuyện này như thế nào thì mọi người hãy cùng tôi khám phá một trong những cái địa chỉ tâm linh nổi tiếng tại Sài Gòn. Xin chào các bạn, thì bây giờ đồng hồ đã điểm 0 giờ 5 phút và tôi bắt đầu chuyến hành trình của mình. Trong những video tiếp theo, tôi sẽ cùng các bạn khám phá top 10 địa điểm bí ẩn được đồn đại là có ma tại Sài Gòn. Và chúng ta không cần phải đi đâu xa, không cần phải đi về cái vùng rừng thiên nước độc. Ngay tại Sài Gòn của chúng ta vẫn có những địa điểm được đồn đại là ma ám và được báo chí nhiều lần nhắc đến. Vậy sự thật về những câu chuyện này như thế nào? Tôi muốn thực tế khám phá cùng với các bạn trong video ngày hôm nay. Và điểm đến của tôi ngày hôm nay đó chính là căn nhà số 24 đường Lý Thái Tổ, nằm ở ngã 6 Cộng Hòa. Đây là một vị trí đắc địa tại Sài Gòn. Đây là con đường nổi tiếng với kinh doanh là thiệp cưới cũng như là sửa chữa ô tô, với nhiều nhà hàng quán xá nằm gần ở khu vực vòng xoay ngã 6 Cộng Hòa. Và ngôi nhà này đã lọt vào trong top 10 địa điểm bí ẩn đồn đại có ma ám tại thành phố Hồ Chí Minh. Và tôi xin bắt đầu câu chuyện của ngày hôm nay. Vì đây là một cái câu chuyện buồn cho nên tôi sẽ tóm tắt cái câu chuyện này theo những gì mà báo chí vào thời điểm đó mô tả. Đó là quay ngược trở lại thời gian cách đây gần 20 năm, vào một đêm khuya năm 2001 thì một đám cháy đã xuất hiện tại căn nhà số 24, làm cho 6 người trong gia đình phải chết tại chỗ và 2 người cấp cứu ở bệnh viện. Tuy nhiên vì vết thương quá nặng, sau đó họ cũng đã qua đời. Trong đêm định mệnh đó, khi cả gia đình đang say giấc thì ngọn lửa bắt đầu bùng phát tại tầng trệt nơi kinh doanh xe máy của gia đình. Thì tiếng cháy nổ cộng với mùi khét lẹt của những mũ cao su làm cả khu vực bừng tỉnh. Lúc bấy giờ người ta đã nghe được tiếng la hét kêu cứu thảm thiết của những người trong căn nhà. Tuy nhiên căn nhà này xung quanh lại là những bức tường của những ngôi nhà khác, chỉ có cửa chính là cửa thoát hiểm, tuy nhiên lại bị khóa bằng 2 lớp cửa sắt và lửa bùng phát rất mạnh. Lúc bấy giờ những người xung quanh đã tìm cách cứu những người trong ngôi nhà, tuy nhiên không có cách nào để giải quyết được vì ngọn lửa quá lớn. Và đặc biệt họ thấy một thiếu phụ đang mang bầu và có ẵm theo một đứa bé đang đứng ở trên ban công và tìm cách kêu cứu. Và mọi người bảo cô gái này hãy nhảy xuống. Tuy nhiên vì sự chần chừ hay là sự sợ sệt, cô gái này đã không nhảy xuống và kết cục là cả cô gái và đứa bé đều chết trong cái vụ tai nạn thảm khốc này. Thì 2 người thoát khỏi ngôi nhà này đó chính là vợ của chủ nhà và người con trai bị tâm thần. Và cho đến thời điểm hiện tại, khi tôi tìm hiểu về vụ tai nạn cách đây gần 20 năm tại căn nhà này, thì báo chí vẫn không có sự nhất quán về số người tử nạn trong vụ tai nạn đó. Có trang báo thì nói 7 người, có trang báo thì nói 8 người. Tuy nhiên tôi không bàn luận về số người ở đây, mà tôi chỉ nói đến khi vụ tai nạn xảy ra, báo chí tiến hành khai thác một cách triệt để với những cái tin giật gân nóng bỏng xung quanh những cái câu chuyện ma mị về ngôi nhà này. Họ đồn đại rằng trên ngôi nhà này thường xuất hiện bóng một người thiếu phụ ẵm đứa con và đi qua đi lại, và người thiếu phụ này giơ tay giống như cầu xin sự cầu cứu của mọi người. Và câu chuyện này càng trở nên ma mị hơn khi mà có những người đóng góp vào cái sự bí ẩn của ngôi nhà này rằng là họ thường nghe thấy những cái tiếng quét nhà trong căn nhà hoang, hoặc là những cái tiếng bê đồ lịch kịch, giống như là gia chủ của ngôi nhà này đang chuẩn bị hàng hóa cho một ngày bán hàng vào buổi sáng. Những cái câu chuyện như thế này nó đã ám ảnh, đặc biệt là trẻ con khi nghe đến và sợ phát khiếp khi phải đi qua khu vực này vào buổi tối.
Thế nhưng các bạn xem video của tôi, các bạn xem từ đầu á, các bạn sẽ thấy một trong những cái lỗ hổng hết sức là vô lý ở đây. Các bạn thấy ha, đó là căn nhà hoang. Tuy nhiên nó lại chính là căn nhà số 34 và nó hoàn toàn không có liên quan gì đến căn nhà đã từng xảy ra vụ hỏa hoạn cách đây gần 20 năm. Chẳng qua căn nhà này gia chủ không sử dụng nữa và nó đã bị bỏ hoang. Thế nhưng nhiều bài viết của các trang thông tin trên mạng khi đưa tin về cái bóng ma bí ẩn tại căn nhà này lại lấy hình ảnh của ngôi nhà số 34. Thật ra căn nhà số 24 sau khi đổi chủ thì người chủ mới đã tiến hành sửa sang và hiện tại căn nhà số 24 đã có một cái diện mạo mới. Trước đó là nơi làm việc của một ngân hàng và họ làm việc trong khoảng thời gian gần 5 năm và bây giờ căn nhà này trở thành một trong những cái trung tâm giáo dục của một tổ chức giáo dục uy tín của Hoa Kỳ. Và theo tôi, căn nhà này bây giờ trở thành một con gà mái đẻ trứng vàng cho người chủ mới của nó. Bởi vì vị trí đắc địa của nó và giá trị của căn nhà này phải tính là hàng triệu đô la. Về phần người chủ mới, sau khi tiếp nhận ngôi nhà này, họ đã tiến hành mời các sư thầy về trục những vong hồn chết oan trong ngôi nhà này và tiến hành sửa sang trở lại và cho thuê mướn. Và có thêm một câu chuyện hết sức hoang đường mà tôi được nghe rằng là khi người bảo vệ của ngân hàng khi mà làm việc ở đây, đêm nào ông ta quên thắp hương thì đêm đó khi thức giấc dậy thì ông ta thấy mình nằm ở ngoài lề đường. Một câu chuyện không có căn cứ, hết sức hoang đường. Quay lại câu chuyện về bí ẩn bóng ma của người thiếu phụ trên căn nhà số 24. Câu chuyện này tôi không phản bác hay là tán đồng với những ý kiến về những hiện tượng tâm linh, vì hiện tượng tâm linh là những hiện tượng siêu nhiên cho đến ngày nay cả giới khoa học vẫn chưa có lời giải đáp, và câu chuyện này tôi dành cho các bạn những lời ý kiến. Tuy nhiên trong cái video ngày hôm nay tôi muốn giải tỏa cái tâm lý cho các bạn rằng căn nhà số 34 là căn nhà hoang. Đây là căn nhà bình thường và nó thật sự oan ức khi phải mang tiếng là căn nhà ma. Và căn nhà thật sự xảy ra vụ hỏa hoạn vào năm xưa là căn nhà số 24. Giờ đây nó đã khoác lên một cái diện mạo mới là một cái trung tâm giáo dục nổi tiếng, hàng ngày người ra vào nhộn nhịp. Và căn nhà số 24 giờ đây trở thành một trong những bất động sản triệu đô, không phải ai cũng có đủ điều kiện để sở hữu nó. Vậy thông qua cái video ngày hôm nay của tôi đã minh oan được cho căn nhà hoang số 34 kế bên. Và hẹn gặp lại mọi người trong 12 giờ đêm khuya của video tiếp theo. Xin hẹn gặp lại.